webinar của công ty tư vấn du học quốc tế Hằng Lương. Và webinar của chúng ta về chuyên đề ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về một trong những khối ngành phải nói là trong những năm vừa qua đã giúp ích cho rất nhiều cho cuộc sống của con người trên trái đất, thì đó chính là ngành công nghệ kỹ thuật số. Và hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về sự đột phá của ngành này tại Malaysia cùng trường đại học APU, trường đại học châu Á Thái Bình Dương. Về nội dung chương trình thì Quang xin phép được thông qua như sau. Đầu tiên là giới thiệu về ban tổ chức và khách mời. Thứ hai là chúng ta sẽ tìm hiểu thông tin về Malaysia và ứng dụng công nghệ kỹ thuật số trong cuộc sống hiện tại. Thứ ba là chúng ta sẽ có những chương trình học về ngành công nghệ kỹ thuật số tại trường đại học APU. Thứ tư là chi phí du học và học bổng tại đại học APU năm học 2023. Thứ năm là phần Q&A và thứ sáu là kết thúc chương trình. Và cùng tham gia với Quang trong chương trình webinar ngày hôm nay là chị Caster, đại diện tuyển sinh Đại học Châu Á Thái Bình Dương APU. Hi Caster, can you say hi to everyone here? Hi everyone, my name is Caster and I'm from Asia Pacific University, APU, Malaysia. Yes. Một hồi đây là chị Caster sẽ cùng chúng ta tìm hiểu và thống kê những cái thông tin mới nhất về các cái thông tin về khối ngành về kỹ thuật số tại Malaysia, cũng như là khối ngành này đã giúp ích như thế nào cho cuộc sống của con người không chỉ tại ở Malaysia mà còn trên toàn thế giới. Và cũng như là chị Caster cũng sẽ chia sẻ với chúng ta tất cả những thông tin về chương trình học, chương trình tuyển sinh tại trường đại học Châu Á Thái Bình Dương có liên quan đến ngành này. Trước khi mà vào tham khảo những thông tin về khối ngành công nghệ kỹ thuật số thì cho phép Quang được chia sẻ đôi nét về công ty tư vấn du học quốc tế Hằng Lương, đơn vị tổ chức của webinar ngày hôm nay. Thì đầu tiên công ty tư vấn du học Hằng Lương đã là một trong những công ty chuyên tư vấn về du học, về định cư và visa du lịch. Hiện tại thì Hằng Lương cung cấp các dịch vụ du học tại các quốc gia như là Vương quốc Anh, Mỹ, Úc, Canada, Singapore, Malaysia, Thái Lan, Hà Lan, Tây Ban Nha, Thụy Sĩ, Đức và vân vân. Ở sinh viên của Hằng Lương có thể tham gia vào các khóa học như là học tiếng Anh, học ngoại ngữ và các khóa học về summer camp mùa hè, các khóa học ngắn hạn, dài hạn, các chương trình trao đổi, giao lưu văn hóa từ bậc trung học, dự bị, cao đẳng, đại học và sau đại học như là tiến sĩ và thạc sĩ. Công ty tư vấn du học Hằng Lương có tên đăng ký doanh nghiệp là công ty trách nhiệm hữu hạn Hằng Lương, và tổng giám đốc sáng lập của công ty là anh Đinh Viễn Lương, cũng như phó giám đốc cũng như đồng sáng lập là chị Nguyễn Thanh Thị Lại Hằng. Hiện tại thì Hằng Lương đang có trụ sở chính tại số 1086 đường 3 tháng 2, phường 12, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh. Các bạn nào chúng ta ở Đà Lạt và những khu vực xung quanh đó như là Đức Trọng nè, khu vực Lâm Đồng và các khu vực xung quanh thì có thể liên hệ với Hằng Lương tại văn phòng đại diện số 16 đường Đài Thị Điểm, phường 4, thành phố Đà Lạt. Và hotline của công ty Hằng Lương thì các bạn cũng đã thấy có lại ở thành phố Hồ Chí Minh là 093 2233 521 và hotline tại Lâm Đồng là 097 1233 521. Hằng Lương với hơn 18 năm hoạt động với mục tiêu là đem đến những cơ hội học tập và thực tập tại nước ngoài dành cho giới trẻ Việt Nam. Hằng Lương cũng phấn đấu để giữ vị trí trong những công ty tư vấn du học hàng đầu với phương châm của Service Good Education. Hiện tại Hằng Lương là đại diện của hơn 2.000 viện giáo dục cao đẳng, đại học hàng đầu tại các nước như Singapore, Malaysia, Anh, Úc, Mỹ, Canada và khối châu Âu vân vân. Hiện công ty đã vừa kỷ niệm 18 năm thành lập vào tháng 9 năm 2022 và cũng là một trong top 100 công ty có giấy phép hoạt động tư vấn du học được cấp bởi Sở Giáo dục Thành phố Hồ Chí Minh. Và Hằng Lương tự hào là đơn vị được cấp giấy phép hoạt động tư vấn du học đầu tiên vào năm 2021, tức là gần như là hậu đại dịch Covid. Thì Hằng Lương cũng là một trong những đơn vị được cấp phép hoạt động tư vấn du học tại thành phố Đà Lạt do Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Lâm Đồng cấp ngày 31 tháng 3 năm 2022. Thì trước khi mà chúng ta bắt đầu cho cái việc lockdown của Việt Nam thì Hằng Lương cũng đã may mắn và tự hào được cấp giấy phép hoạt động tư vấn du học này. Đội ngũ nhân viên của Hằng Lương thì hiện tại chúng tôi có gần hơn 20 nhân viên tại các văn phòng chính, trụ sở chính cũng như là cơ sở tại thành phố Đà Lạt. Thì các bạn ở đây chúng ta sẽ có các bạn về tư vấn viên này, các cái leader của tư vấn viên này, rồi các bộ phận marketing để hỗ trợ các bạn học sinh đăng những cái thông tin mới nhất
lên các cái phương tiện thông tin đại chúng để các bạn có thể được cập nhật và tiếp cận hàng ngày đối với những thông tin mới nhất tuyển sinh từ các trường. Và phía trên là ban lãnh đạo của công ty tư vấn du học Hàng Lương sẽ là người hỗ trợ cho các bạn những cái thông tin cũng như là những cái chiến lược để giúp các bạn có được những cái chương trình học tốt nhất và chính sách học bổng tốt nhất dành cho các bạn học sinh Việt Nam. Trên lịch sử hình thành và phát triển của Hàng Lương thì chúng tôi thành lập năm 2004 và đến năm 2022. Công ty cũng đã trải qua rất là nhiều những cái biến cố, những cái biến động, nhưng mà công ty vẫn đứng vững và vẫn mở rộng hoạt động của mình với mục tiêu là giúp cho các bạn học sinh sinh viên của Việt Nam chúng ta được tiếp cận nhiều hơn với những thông tin về du học để có cho mình những chương trình học phù hợp nhất và nó tốt nhất với phương châm là good service good education. Đây là hai văn phòng của Hàng Lương. Văn phòng đầu tiên thành phố Hồ Chí Minh được thành lập 2004 và văn phòng tại thành phố Đà Lạt, Lâm Đồng thành lập năm 2021. Đây là văn phòng của Hàng Lương tại thành phố Hồ Chí Minh khác. Và đây là văn phòng của Hàng Lương tại thành phố Đà Lạt. Hiện tại thì số lượng sinh viên tuyển sinh mỗi năm của công ty tư vấn du học Hàng Lương lên đến 250 sinh viên đến du học tại quốc gia như Úc, Singapore, Malaysia, Anh, Mỹ, Canada, Thái Lan, Philippines và khối châu Âu. Chương trình tuyển sinh thì cũng như quan giới thiệu là rất là nhiều những chương trình về ngắn hạn nè, như là du học tiếng Anh nè, du học tiếng Hàn nè, du học tiếng Nhật nè, rồi du học hè nè cho đội sinh viên, đến các chương trình dài hạn như là từ bậc phổ thông trung học, bậc tiểu học, bậc trung học cơ sở, rồi các chương trình về dự bị đại học, chương trình cao đẳng, đại học, thạc sĩ và tiến sĩ. Hiện tại thì Hàng Lương với tầm nhìn là trở thành một hệ thống văn phòng du học có mặt và hoạt động hiệu quả tại nhiều thành phố lớn trên khắp Việt Nam, và hiện tại Hàng Lương cũng đã có một văn phòng đại diện tại Singapore. Điều đó chúng tôi là hiện tại Hàng Lương cũng đang cố gắng để mà phát triển và có văn phòng ở những quốc gia khác để hỗ trợ các bạn du học sinh một cách tốt hơn. Và hiện tại Hàng Lương cũng muốn là cung cấp cái dịch vụ tốt nhất đến các bạn học sinh, quý phụ huynh chúng ta có nguyện vọng về du học và du lịch, là cầu nối giữa giáo dục đến quốc tế đến các bạn sinh viên Việt Nam. Và mỗi tư vấn viên ở Hàng Lương thì đều được cấp cái chứng chỉ về nghiệp vụ tư vấn du học. Thì các bạn có thể thấy là ở đây là chứng chỉ về nghiệp vụ tư vấn du học của ban lãnh đạo công ty tư vấn du học Hàng Lương, và các nhân viên ở Hàng Lương thì cũng đã được cập nhật cái thông tin cũng như là được học cái chứng chỉ này để có thể tư vấn cho các bạn cái thông tin chính xác nhất và phù hợp nhất. Đối với Hàng Lương thì tỷ lệ visa thành công của chúng tôi đạt lên đến 98%, và học bổng cao nhất du học Hàng Lương đạt được dành cho sinh viên đó là 100% học phí. Số lượng hệ thống trường đối tác đã lên hơn là 10.000 và các hồ sơ của chúng tôi đã được sắp xỉ con số cũng khá là lớn. Là mạng lưới liên kết đối tác của Hàng Lương với hai quốc gia đầu tiên là Singapore và Malaysia, sau đó có các quốc gia như là Úc, Ireland, Mỹ, Switzerland, Canada, Hàn Quốc, Nhật Bản, Ireland, New Zealand, Thụy Sĩ, vân vân. Thì các hoạt động thường niên của Hàng Lương thì vừa rồi chúng tôi đã có một cái tiệc tri ân 2022 cũng như là mừng sinh nhật công ty Hàng Lương được 18 tuổi. Hoạt động của Hàng Lương thì sắp tới đây chúng tôi sẽ có một chuỗi những các hoạt động lớn dành cho các bạn học sinh sinh viên ở địa bàn các thành phố lớn của Việt Nam. Thì trên màn hình của các bạn đó là chương trình triển lãm du học quốc tế tại thành phố Hồ Chí Minh năm 2019, triển lãm quốc tế du học quốc tế 2022 tại thành phố Đà Lạt. Thì sắp tới đây chúng ta sẽ có một triển lãm quốc tế cũng khá lớn nữa, còn cụ thể là ở đâu thì Quang sẽ thấy được những sau nhé. Đây là việc Hàng Lương ngày hội kết nối giáo dục Malaysia do cơ quan giáo dục Malaysia tại thành phố Hồ Chí Minh cũng đã gặp gỡ và cũng đã có một buổi gặp gỡ. Hàng Lương đã có cơ hội được gặp gỡ với lại đại diện của các của cơ quan này để mà xúc tiến cho cái việc là tuyển sinh du học Malaysia tại Việt Nam. Tiếp theo đây là một trong những hoạt động thường niên của Hàng Lương mà đã gây dấu ấn rất lớn dành cho các bạn học sinh sinh viên cũng như là quý thầy cô cũng như là các trường trung học phổ thông trên địa bàn thành phố Cần Thơ, Đà Lạt và Vũng Tàu, thành phố Hồ Chí Minh. Thì đây là hoạt động kỳ thi thử IELTS mock exam, và hiện tại thì trong những tháng vừa qua thì Hàng Lương cũng đã hoàn thành xong kỳ thi IELTS mock exam cho các bạn học sinh sinh viên tại thành phố Vũng Tàu, và sắp tới đây sẽ là các bạn học sinh tại thành phố Cần Thơ. Ngoài ra thì Hàng Lương cũng thường xuyên một năm từ 2 đến 3 lần sẽ tổ chức những cái chương trình chuỗi sự kiện tư vấn trực tiếp Talk to Talk
chuyện du học để tư vấn cho các bạn học sinh theo hình thức là 1-1, và các bạn sẽ được nghe thông tin chính thức từ cái tư vấn viên của Hàng Lương, nói chuyện với các bạn rõ về, thứ nhất là về chương trình học, về chi phí, và định hướng cho các bạn luôn về cái việc là làm hồ sơ như thế nào để đạt được tỷ lệ visa cao nhất. Thì đây là một trong những sự kiện mà Hàng Lương đã rất là thành công trong cái việc là giúp đỡ các bạn học sinh chúng ta tiếp cận được rõ ràng với lại cái thông tin về du học. Ngoài ra thì Hàng Lương, ngoài việc là Hàng Lương tư vấn cho các bạn và định hướng cho các bạn về việc du học, thì Hàng Lương còn hỗ trợ các bạn việc là đưa các bạn ra sân bay để hoàn thành các thủ tục trước khi các bạn lên đường du học. Thì bên phía bên tay phải của các bạn, hình ảnh của những nhân viên tại Hàng Lương đã đến sân bay để tiện các bạn học sinh lên đường du học, cũng như là hỗ trợ các bạn những cái thủ tục và hồ sơ để các bạn có thể đi du học một cách nó thoải mái nhất và hợp lý nhất. Tất cả những gì mà Hàng Lương làm đều xuất phát từ chữ tâm, nên là chúng tôi hiểu được nhiệm vụ của mình không đơn giản chỉ là tư vấn và làm hồ sơ du học cho các bạn, mà còn là người đồng hành, người hướng dẫn và dẫn dắt các bạn xây dựng những cái hoàn thành tương lai phía trước. Và hy vọng là những gì mà Hàng Lương đã, đang và sẽ làm được để giúp cho các bạn học sinh ở Việt Nam của chúng ta có được cái bước đường thuận lợi nhất cho việc du học của mình. Thì tiếp theo sau đây là xin phép được mời phần trình bày của chị Caster chia sẻ những thông tin về trường Đại học Châu Á Thái Bình Dương, APU, cũng như là những thông tin về khối ngành công nghệ kỹ thuật số đã, đang và sẽ phát triển như thế nào để các bạn học sinh của chúng ta có thể lựa chọn và học một cách tốt nhất để khi mà ra trường các bạn có thể có việc làm và thành công trong công việc của mình. Hi Caster, please share your screen and tell all the students here about the information for information technology. All right, sure. Just one go out. All right, so do you guys able to see my screen? Yes, I see. Okay. Yeah. All right. Hi, everyone. Again, it's me, Caster, from Asia Pacific University. Definitely welcome to all of you joining these sessions with us and to know more about our university. That's the best things ever. All right. Of course, first and foremost, if you are looking back to our topic today, we are talking about the digital disruptions. Yeah, because a lot of people heard about digital disruptions, but they do not know what is it. Yeah, so this is a good example for you, the vintage social networking. You heard about YouTube, you heard about LinkedIn, you heard about Instagram, WordPress, and so on. Basically, this is the social networking nowadays, but previously, we are using maps, we are using the notebook, the address book, to list the numbers of your relatives, your friends, and even though if you want to look at a nice video, you're just looking at the windows or a normal video, but you can't really watch it back later. By YouTube, you can keep repeating it. Yeah, so these are some of the examples, but of course, if you would like to make it more details, definitely will be sustaining innovations as well as disruptive innovations. So this is how it changed, okay, from a sustaining innovations up to the disrupting innovations. Just a good examples like taxi. All right, nowadays, definitely in Vietnam, we use Grab, we use GoViet, and so on. You know, a lot of disruptive brands, it changed our life. Yes. Okay. Can I translate a bit for the student here? Yeah. Chị Caster vừa mới chia sẻ với chúng ta một trong số những cái ví dụ điển hình cho cái việc mà hiện tại chúng ta đã thay đổi như thế nào, đã đổi mới như thế nào, đã phát triển như thế nào trong việc là ứng dụng công nghệ kỹ thuật số vào trong cuộc sống hiện tại của chúng ta. Can you move back to the last slide? Oh, yeah, sure. Yeah. Như chị Caster có chia sẻ trên slide của chúng ta thì chúng ta đã có những công nghệ hiện đại phát triển như thế nào. Đầu tiên là cái máy ảnh. Thì hiện tại cũng không còn quá nhiều bạn chúng ta sử dụng cái máy ảnh để chụp hình nữa, mà hầu như ai cũng có một cái smartphone trên tay thì đều có thể chụp ảnh được. Và hầu hết những cái tiện ích đó về kỹ thuật số đều đã được tích hợp trong một cái điện thoại để các bạn có thể sử dụng map thay vì sử dụng bản đồ cầm tay như xưa. Hoặc là ngày xưa chúng ta hay là bắt taxi thì bây giờ chúng ta có thể sử dụng Grab. Chúng ta hoàn toàn áp dụng cái công nghệ kỹ thuật số vào trong cái việc là ứng dụng hàng ngày cuộc sống của chúng ta
Vì vậy hiện tại ngành công nghệ kỹ thuật số đây là một trong những ngành hàng đầu và phát triển, cũng đang rất là cần những nguồn nhân lực. Vậy thì cụ thể nguồn nhân lực đang cần như thế nào và thế giới đang phát triển như thế nào về khối ngành này, thì xin phép được mời chị Caster chia sẻ tiếp. Yes. All right. Yeah. So just to make let us get some, some interactions between both of us. Yeah. So what do you think about the brands that it can change your life? Definitely, first and foremost, all of us are using Zalo. Am I right? Yes. I mean, even though like for you, for me, if I need to communicate with a Vietnamese friends, definitely we are using Zalo. But of course, if I travel to Vietnam, what am I going to use? I'll use Google Maps. I'll use the Vietnam.com foodie Vietnam to search on like what is the nice food nearby my hotel and so on. And of course, definitely you as a Vietnamese, you were using the application to fill up your tax and so on. So these are the brands that we use it every day and it changed our life. Yeah. So I think, do you want to explain in Vietnamese? Yes, correct. Chị Caster có chia sẻ với chúng ta là hiện tại đối với chúng ta ngay trong thời điểm này đây, chúng ta đang sử dụng Zoom là cái hình thức để mà làm webinar cũng như là livestream trên Facebook để các bạn học sinh có thể vào tìm hiểu thông tin và lắng nghe chúng tôi đang chia sẻ những gì. Thì đó cũng là một trong những cái chúng ta đã áp dụng về công nghệ thông tin và công nghệ kỹ thuật số vào trong việc chúng ta sử dụng. Ngoài ra, đối với những người nước ngoài khi mà họ đến Việt Nam như thế nào, ngày xưa thì có thể rất khó để cho họ tìm kiếm thông tin hay là muốn biết trước về quốc gia đó ra sao để mà tìm hiểu ăn uống những gì, đi đâu hay là học như thế nào, hoặc là muốn giao tiếp với những người bạn ở nước ngoài, chúng ta sử dụng những app ra sao. Thì như là chị có chia sẻ, chị Caster cũng sử dụng Zalo của Việt Nam của mình để có thể nói chuyện với Quang và những các bạn tư vấn viên khác. Ngoài ra bây giờ chúng ta có rất là dễ dàng tìm kiếm thông tin về đường xá nè, về quán ăn nè, rồi về các cái phương tiện chuyển đổi tiền tệ nào, rồi booking khách sạn, book vé máy bay nè, thì đều đã có hết ở trên mạng và đều sử dụng app. Thì đây là một trong những điểm mà có thể nói nó thay đổi cuộc sống của chúng ta rất nhiều. Thay vì ngày xưa chúng ta phải đến tận nơi nhìn tận mắt, thì bây giờ chúng ta có thể sử dụng những cái phương tiện công nghệ thông tin và kỹ thuật số để mà có thể có được cho mình những cái sự hiểu biết sâu hơn, rõ hơn về cái chương trình đó. Yeah. Yeah. So let's go to the next slide. Yeah. So a lot of people will know that, yes, I know technology is very important. I use the applications every day. I use the systems every day, but we are not sure like how's the jobs, how's the demands in future. So you see, this report from World Economic Forum 2020, it stated very clearly that many jobs being filled today did not exist 20 years ago. And of course, it is expected that in 10 years' time, 60% of the jobs will be completely new. So how will it become completely new? These are some of the examples. The adoptions of the cloud computing, big data, e-commerce will be the high priorities for business leaders to work on their business, to get more information, and so on. And even though because of this COVID-19, this pandemic, it creates a lot of automations for everyone. And definitely by 2025, there will be 85 million jobs will be displaced by a shift in the divisions of the labor between humans and machines. Yeah, so these are another statistic. So the technology likely to be adopted by 2025, you can see the highest will be cloud computing, big data analytics, Internet of Things, IoT, AI, e-commerce, robotics, and so on. Okay, so these are other examples as well when the pandemic have to push the companies to be more remote on their work, okay, to be more digitalizations, to be more automations. Yeah. And even though in cybersecurity workflows as well, you can see over here that
there are a lot of ransomware attacks, up to 151%, and the average of the cyber attacks up to 170 per organizations. That's why you can see as well, cybersecurity is demanding nowadays, because we want to ensure the ransomware attacks can be reducing and the cyber attacks can be reducing. Okay, let's explain a little bit for the Vietnamese student. Yeah, sure. Chị Custom mới vừa có những cái thống kê cho chúng ta về việc là cái sự phát triển trong cái khoa học công nghệ hiện đại đang dần dần thúc đẩy nền kinh tế như thế nào, cũng như là cái việc mà các bạn học sinh của chúng ta khi lựa chọn học ngành này sẽ có cơ hội tốt nghiệp và có việc làm ra sao. Thì cụ thể như chị Custom có thống kê á, thì hiện tại những cái chuyên ngành như là phân tích dữ liệu kinh doanh nè, rồi kỹ thuật số hóa, kỹ thuật số, các cái phương tiện, cũng như là chính cái phần công nghệ thông tin và kỹ thuật số này áp dụng cho cái việc mà chúng ta trải qua đại dịch vừa rồi như thế nào. Các bạn cũng có thấy là trong đại dịch vừa rồi chúng ta không thể đi ra ngoài mua sắm đồ ăn, mua thức ăn nước uống, hoặc là mua những cái vật dụng để chúng ta có thể sử dụng app để mà đặt, thì những cái người shipper có thể giao cho chúng ta. Thì đây là một trong những điểm mà khoa học công nghệ hiện đại cũng như là khoa học công nghệ về kỹ thuật số đã hỗ trợ rất nhiều cho cuộc sống hiện tại của chúng ta. Hầu như ở tất cả mọi phương diện chúng ta đều có thể sử dụng công nghệ kỹ thuật số để mà có thể giải quyết những cái vấn đề trong cuộc sống. Ngoài ra thì các bạn cũng có thể thấy là hiện tại như là năm ngoái thì cái chương trình về cyber đã rất là thành công trong cái việc là đã tạo ra rất là nhiều những cái lợi ích cho cuộc sống về công việc, cũng như là về tài chính, cũng như là về cái phần mà chúng ta phát triển về nền kinh tế. Thì trên slide hiện tại chị Caster đang thể hiện là những cái phần thông tin về sự tăng trưởng, cũng như là về cái phần thành công của cái việc mà chúng ta áp dụng vào trong cái khoa học kỹ thuật số trong cuộc sống hiện đại của chúng ta theo The World Economic Forum năm 2022. Tức là sau khi trong quá trình mà dịch Covid diễn ra thì cái chương trình về kinh tế kỹ thuật số đã phát triển và nó đã tạo ra rất là nhiều việc làm, và tạo ra được thêm những cái tạo ra những cái hỗ trợ những sự khó khăn trong đại dịch khi mà chúng ta không thể nền kinh tế đã bị đóng băng. Hiện tại là chúng ta có thể áp dụng được những cái phần về kinh tế kỹ thuật số này vào trong cuộc sống trong giai đoạn hậu Covid. Yeah. So that's why in APU itself, we will base on what is needed. What is needed and what is like demand in the society, in the industry, and we will offer the programs accordingly. That's why you can see our missions, our visions. We need to ensure that the programs that we are offering are technology focused. Okay, and we are also all-rounded with the knowledge areas, and we have our qualified and experienced academics. Not only that, we have to ensure that what you are learning right now, it is equipped for the future. Definitely, we have our up-to-date curriculums. All right. So at our universities, definitely we have our School of Computing, Technology and Games Development. And even though we have our School of Postgraduate, which offering the computing and technology area as well. All right. So let us move to the programs that we are offering. First and foremost, we have our information technologies. Okay. And besides that, we have software engineering, we have computer science as well. Okay, but if you really look at the list of the programs that we are offering at the moment, okay, we have the specialism. So which means the 20% of the modules will be related to the specialized module. Like for example, if you are going for information systems security, there will be 20% of the modules related to information system security. Okay. Let's just for the student. Lý do tại sao mà Hằng Lương không mời ai khác ngoài Đại học ABU cho cái chương trình webinar ngày hôm nay về công nghệ kỹ thuật số, tại vì trường ABU là những trường đã có cho mình những cái danh hiệu, những cái thứ hạng rất cao tại Malaysia và trên thế giới về khối ngành này. Thì trường cũng đang tập trung tuyển sinh đào tạo cho khối ngành về Computing Technology và Games Development. Thì hiện tại trên cái màn hình các bạn cũng có thể thấy là trường tập trung vào những cái ngành gì như thế nào. Đối với chương trình về công nghệ thông tin thì các bạn có thể thấy trường tập trung vào cái Information System Security, tức là chương trình hệ thống bảo vệ thông tin, rồi Cloud Engineering, Mobile Technology. Cái chương trình này là những chương trình mà các bạn
sau này là những cái chương trình rất là tốt để cho sinh viên của chúng ta sau khi ra trường để mà tìm việc làm, vì hầu như là công ty nào cũng sẽ cần các bạn bảo mật thông tin cho công ty về data, rồi phân tích dữ liệu kinh doanh, hoặc là những cái chương trình về kỹ sư phần mềm, rồi khoa học máy tính, phân tích dữ liệu, là phân tích những cái digital forensic, tức là những cái chương trình về kỹ thuật số, thống kê kỹ thuật số, cũng như là những cái chương trình về intelligent system, cái hệ thống thông minh. Thì ra những chương trình mà có thể nói là APU là một trong những trường tiên phong và đi đầu trong việc đào tạo những chương trình này dành cho sinh viên. Và nếu các bạn có cơ hội và mong muốn tìm hiểu về những chương trình này, các bạn có thể liên hệ với Hàng Lương, và cụ thể là Quang sẽ có thể cho các bạn thấy những hình ảnh, những video thực tế nhất tại trường đại học APU khi mà các bạn học nó sẽ như thế nào và cơ sở vật chất đào tạo ra sao. Yeah. So moving forward, we will have the details of our programs itself. First and foremost will be the Bachelor of Science in Information Technology. So what you are going to learn in this program is you will learn about the combinations of all the specialism, but you will not be as detailed as specialism. Everything you will like attach one subjects over here and other subjects over there. Yeah. So that's why it is like the combinations of mobile technology, cloud computing, network computing, and so on. So that's why the career options for the students will be as below. Okay, so we have like IT application development. Okay, we have like IT consultant, support officer, and so on. The best part of this program is after the completion of your study, you can also get the additional certifications from AWS Amazon. Yeah. Đối với chương trình cử nhân về công nghệ thông tin thì chúng ta có thể thấy trường cũng đã có cái chương trình dạy giúp cho các bạn sau khi tốt nghiệp sẽ có cơ hội nghề nghiệp, như là đầu tiên là System Analyze, Information System Analyze, IT, Application Developer, IT Consultant và IT Support Officer. Đây là những cái chương trình mà các bạn sau khi học xong chương trình này các bạn có thể đảm nhận được những vị trí về công việc cho cái chương trình này khi mà các bạn học. Bởi vì trong chương trình cũng sẽ trải dài cho các bạn những thông tin về công nghệ IT là như thế nào, tư vấn về hệ thống IT trong công ty, hoặc là những cái chương trình về phân tích hệ thống, hoặc là phân tích về cái hệ thống thông tin của công ty. Yeah. All right. So next we will go to specialism, and first and foremost, information system security. Information system security, in short form, we call it as InfoSec. Okay, so what you are going to learn over here will be modules on like penetrations of testing. You will learn about the network security, the mobile security, and so on. So the career options for the specialism in information system security will be more towards on system security officer, penetration tester, the network security engineers, and so on. And same, you will also receive the additional certifications from AWS. Tiếp theo là chương trình công nghệ thông tin chuyên sâu hơn về khối ngành là bảo mật hệ thống thông tin. Thì đây là một trong những chương trình mà có thể nói là sao ta rất là hay dành cho các bạn học sinh sinh viên trong giai đoạn sắp tới, bởi vì đây là một trong những chương trình mà Quang nghĩ là tất cả những cái công ty ở Việt Nam đều cần chương trình này. Đối với mỗi công ty thì thông tin và dữ liệu là những cái tài sản quý giá nhất, cho nên các bạn nào chúng ta học thật sự nghiêm túc về chương trình này mà các bạn ra trường và có tay nghề thì các bạn sẽ rất là dễ tìm cho mình một công việc làm, tại vì đây là tất cả công ty đều cần cả. Các bạn lưu ý ha, chương trình này học xong các bạn sẽ có cho mình cái cơ hội việc làm như sau. Đầu tiên là về những người tư vấn về bảo mật cái thông tin. Thứ hai là kiểm tra những cái lỗ hổng thông tin. Thứ ba là những cái kỹ sư về bảo vệ những cái mạng lưới trong công ty. Và đây là những cái gì mà các bạn học xong các bạn có thể áp dụng và làm được những vị trí này. Thì đó là chương trình về cử nhân công nghệ thông tin chuyên sâu về cái khối ngành bảo vệ hệ thống thông tin. Yeah. Yeah. So the next we have our mobile technology. And mobile technology is the applications that you are using nowadays in your mobile apps or even from your laptops and so on. So what are you going to learn in the specialism in mobile technology is you will be covering about the mobiles and wireless technology and the iOS mobile apps development, and even though for the Android development and so on. So you cover everything. So for the career options,
under mobile technology is you can become Android or iOS developer. You can also become a full stack developer. You can also becoming a mobile apps developer as well. Okay, so definitely, okay, after the completions of your studies, you also receive the additional certification from AWS. And of course, the modules that we are offering in mobile technology, it is associated with Android developer as well as mobile technology associations. Đối với chương trình tiếp theo là chương trình cử nhân công nghệ thông tin chuyên ngành về phát triển công nghệ điện thoại. Đây là một chương trình mà Quang nghĩ là các bạn rất là thích, tại vì hầu như ai cũng đã có smartphone riêng bản thân của mình rồi. Và chương trình này sẽ giúp cho các bạn chúng ta có thể tạo ra được những cái app, phát triển những cái app trên điện thoại nè, kỹ sư về app trên điện thoại nè, rồi những người phát triển về hệ thống Android và iOS trên iPhone và những cái điện thoại về Android, rồi các bạn sẽ có được cho mình thiết kế về những cái user trên điện thoại, cũng như là full stack cái phát triển tất cả các full stack ở trên điện thoại của mình. Thì các bạn sau khi học xong chương trình này thì Quang nghĩ là hầu như những cái phương tiện về điện thoại các bạn đều sẽ có thể sáng tạo được những cái app tốt hơn. Và hiện tại thì hầu như là Quang thấy tất cả những cái phương tiện thông tin đại chúng thì đều có sử dụng cái app, các cái cơ quan báo chí nè, rồi các cái phương tiện về ăn uống nè, về giao nhận nè, về logistics nè, tất cả đều có app hết. Cho nên là đây cũng sẽ là một trong những chương trình trong tương lai đang rất là cần nhân lực, và nhất là những cái nhân lực mà chúng ta được đào tạo bài bản như là trường đại học IBU đã có chia sẻ với các bạn. Thì sau khi các bạn trong chương trình này, các bạn cũng sẽ nhận được một cái chứng chỉ của AWS cho về cái chương trình, cho các cái chương trình về developer, solution architect và cloud practitioner. Đây là những cái mà các bạn có thể sẽ được đường sau khi học xong chương trình cử nhân chuyên về mobile technology của IBU. Yeah. So the next we have our cloud engineering. Okay, previously our programs is named as cloud computing, but right now we rename it to becoming a cloud engineering. So under cloud engineering, definitely it is about virtual. So you have to cover up virtual computing. You have to know about the virtualizations. You have to learn about the developing apps on the cloud system and so on. So definitely the career options will be quite specific into cloud solutions developer, the cloud solutions architect, the IT cloud applications developer, and so on. And this program is covering network as well. Okay, so that's why besides receiving the additional certifications from Amazon AWS, you will also receiving the additional certification from Cisco. Rồi, tiếp theo là chương trình về Cloud Engineering. Tất cả chúng ta khi mà sử dụng điện toán đám mây điện thoại thông minh thì đều sẽ có điện toán đám mây để chúng ta có thể lưu trữ những cái thông tin của mình như hình ảnh nè, video nè, file tài liệu, tất cả mọi thứ. Đây là một trong những cái tiện ích rất là lớn dành cho các bạn khi mà chúng ta áp dụng công nghệ kỹ thuật số và hiện đại vào trong cuộc sống hiện đại của chúng ta. Đối với những cái smartphone hiện tại, đối với những cái bộ nhớ hiện tại, đối với những cái máy tính hiện tại thì chúng ta đều có bộ nhớ trong. Tuy nhiên việc sử dụng thêm cloud sẽ mang lại cho chúng ta thứ nhất là thông tin lưu trữ được nhiều hơn, các bạn có thể lưu trữ được ở những cái file mà chúng ta mong muốn được lưu trữ lâu. Thì những bạn nào chúng ta đang muốn học những cái chương trình về kỹ sư về điện toán đám mây các bạn có thể chọn lựa Đại học IBU để mà học. Thì sau khi học hoàn thành chương trình này, các bạn vẫn nhận được bằng của AWS và thêm một cái chứng chỉ nữa của Cisco cho các chương trình học về Cloud Engineering tại Đại học IBU. Yes. Yeah. So the following we have Internet of Things. The short form is IoT. So definitely for Internet of Things, what you are going to covering is the enterprise of IoT. And of course, when we talk about Internet of Things, it is about the mobile application as well. Am I right? So that's why for these programs, you will have modules related to mobile and wireless technology. Okay, and you will also need to learn about the development on IoT applications, the cloud infrastructure, the infrastructures and services, okay, and so on. So the career options for this particular of the programs is you will becoming IoT developer. Okay, you can also becoming
IoT software developer. You can also become one of the project management of Internet of Things. And definitely after the completion of your studies, you can also receive the additional certifications from AWS. Yeah. Thì nãy giờ chúng ta đã đi qua rất là nhiều những cái chương trình về cloud nè, rồi về phần mềm, rồi chúng ta sẽ có được cái chương trình về cyber security, rồi những cái chương trình mà chị Caster và Quang vừa mới chia sẻ. Thì đây là chương trình mà chúng ta có thể nói là chương trình nó hơi tổng hợp chút xíu, tức là Internet of Things. Tức là chương trình này sẽ tổng hợp lại những cái mà chúng ta có thể làm trên internet dành cho những cái phương diện như là mobile nè, như là những cái hệ thống chương trình của máy tính, rồi chúng ta sẽ phát triển những cái app, rồi chúng ta sẽ phát triển luôn cả hệ thống cloud trên cái app của chúng ta, trên điện thoại của chúng ta. Đây là một chương trình học mở rộng cho các bạn sinh viên chúng ta muốn học về tất cả những cái chương trình liên quan đến internet. Thì các bạn có thể sử dụng có thể đăng ký học chương trình này để biết nhiều hơn, rộng hơn về cái khái niệm về Internet of Things. Thì những bạn chúng ta hoàn thành xong chương trình này sẽ vẫn nhận được một cái chứng chỉ từ AWS để các bạn đăng ký du học ở chương trình cử nhân công nghệ thông tin chuyên về Internet of Things của ABU. Yes. Okay. So of course we have our business information system. So for business information system, it's a combination of business and IT, but mostly 80% of the programs will be related to IT and another 20% will be related to business. So in this program, you are going to learn about e-commerce. You have to learn about the building customer relationship. You have to learn about the e-commerce application with SML. Okay, you have to learn about SAP and so on. So definitely for the career options, you can become the IT systems analyst. You can also becoming a SAP business analyst and so on. And of course, our programs itself, we are like alliance with SAP University as well. So what you are going to learn in these programs, okay, it will be related to SAP. Tiếp theo là chương trình cử nhân về hệ thống thông tin kinh doanh. Đây cũng sẽ là một trong những chương trình mà Phan nghĩ khá là hay dành cho các bạn sinh viên Việt Nam, nhưng mà các bạn sẽ được học tất cả mọi thông tin về e-commerce, tức là thương mại về điện tử, tức là chương trình về mạng lưới thương mại về điện tử nè, rồi sẽ phát triển được những cái app sử dụng cho cái chương trình thương mại điện tử của chúng ta, rồi tạo dựng cái relationship, tức là những cái mối quan hệ với khách hàng, rồi phát triển lên những cái quản lý hệ thống thông tin, cũng như là sẽ thiết kế lên những cái app sử dụng trên cái đám mây điện tử của chúng ta. Thì các bạn sẽ theo trong chương trình này, các bạn sẽ được có thể sẽ làm việc ở những cái vị trí như là IT Business System Developer, phát triển về hệ thống công nghệ thông tin về kinh doanh của công ty, hoặc là những người phân tích về hệ thống công nghệ thông tin của công ty, rồi những người tư vấn về thương mại điện tử chẳng hạn. Các bạn sau khi học chương trình này thì cũng sẽ có được sự công nhận của SAP University của UK. Yeah. Okay. So the next we have our financial technology. Everyone heard about financial technology or not? I believe yes, but you are not really familiar like what is it. So in a general layman term, we call it as fintech, okay, like Tmall and so on. So that is one of the financial technology. So in this programs, okay, you will learn about financial management. You will learn about how to develop the blockchain. Are you going to develop the robot advisory and so on? So that's why the career options for these programs itself, you can become either business system analyst, you can become a fintech system specialist, you can become a global business solution consultant as well. Đây là một chương trình trong những chương trình mà Quang nghĩ là khá mới đối với các bạn sinh viên Việt Nam, đó chính là chương trình về công nghệ về tài chính. Thì chắc là các bạn nghe về tài chính rất là nhiều, như là chúng ta sẽ có những cái phương tiện như là Bitcoin được chẳng hạn. Thì các bạn khi mà học những chương trình này, các bạn cũng sẽ có thể hiểu biết thêm về những cái chương trình thông qua cái việc học chương trình công nghệ về tài chính của Đại học ABU, như là các bạn sẽ biết về quản lý về tài chính như thế nào nè, rồi công nghệ về quản lý công nghệ về tài chính ra sao. Rồi những cái chương trình này sẽ giúp cho các bạn có được cho mình những cái kỹ năng cần thiết để mà có thể làm việc trong cái hệ thống fintech, tức là công nghệ về tài chính, hệ thống công nghệ về tài chính nè, rồi sẽ có thể làm được IT cho những cái phần mà
phân tích kinh doanh nè, rồi phân tích cái hệ thống kinh doanh nè, rồi các bạn cũng có thể làm tư vấn cho bộ phận công nghệ thông tin và công nghệ về tài chính, cũng như là làm những cái người tư vấn về các cái mạng lưới kinh doanh toàn cầu. Thì đây có thể nói là một trong những chương trình khá mới, và các bạn sinh viên này chúng ta muốn quan tâm tìm hiểu nhiều hơn thì các bạn có thể liên hệ với công ty tư vấn du học Hoàng Lương Điền Quang, cũng như là Đại học IBU sẽ có những cái chương trình đi sâu hơn và chương trình tương tác dành cho các bạn sinh viên Việt Nam của chúng ta. Yes. Yeah. And of course, last but not least, the specialism in digital transformations. So when we talk about digital transformation, it's more curious on how am I going to transform companies to be more digitalizations. That's why what are they going to learn is they have to understand how the marketing strategy works in digital way. Okay, how as the finance work in digital way, and so on. So that's why you can see the career options for digital transformation is you can becoming the digital lead, you can become a digital engineering, you can become digital transformations officer, the business digital strategies, and so on. Yeah. Tiếp theo là chương trình công nghệ thông tin chuyên về chuyển đổi kỹ thuật số. Các bạn sinh viên của chúng ta khi học chương trình này sẽ biết cách chuyển đổi tất cả mọi cái công cụ phương tiện thành kỹ thuật số. Ví dụ như là các bạn sẽ chuyển đổi những công cụ về marketing sang áp dụng vào trong kỹ thuật số sẽ như thế nào, rồi chuyển đổi những cái công cụ về kinh doanh chuyển đổi sang kỹ thuật số thì sẽ quản lý như thế nào, cũng như là cái chương trình về tài chính thì khi mà chuyển đổi thành kỹ thuật số nó sẽ ra sao, áp dụng như thế nào vào trong cái việc mà chúng ta sử dụng kỹ thuật số. Thì các bạn sinh viên khi theo học trường này, các bạn có sau học chương trình này các bạn sẽ có thể làm những công việc như là lead về cái mảng kỹ thuật số nè, rồi kỹ sư về kỹ thuật số nè, rồi chương trình kinh doanh về kỹ thuật số nè, cũng như là các bạn sẽ có được cho mình những cái vị trí cao hơn, như là những cái chương trình, những cái người chuyển đổi công nghệ từ công nghệ bình thường sang công nghệ kỹ thuật số trong văn phòng. Thì đây cũng là một trong những chương trình mà nghĩ là các bạn sinh viên cũng sẽ rất là quan tâm khi mà nghe cái sự hay ho về chương trình này như vậy. Yes. Yeah. So the next will be computer science and software engineering. I believe that a lot of students will have some confusions and what is computer science, what is software engineering. They look so similar, they can do similar things. Yes, of course, they can do similar things, okay? But when we talk about computer science, it is more focusing on the basic structure of the computer or maybe system or maybe software, okay? And they will always go for the fundamental level of computer, or I will say machine level, all right? And they have to understand that science and mathematics, how it works, and to really get the fundamental of the machine level, okay? So that is more curious on computer science. But when we talk about software engineering, that is one keyword, which is development. Okay, we have to understand how to develop the software, how to develop the system, how to develop the application. That's what you can see. They have to focus on the fundamentals of the software testing, because when they develop, they have to test it as well, whether it is workable or not. If it is not, then how am I going to design to make it better? Okay, and they have to know what is the specifications, requirements, and how's the life cycle, and so on. So these are the differences between computer science and software engineering. Okay, and of course you can see the career options that's shown over there. If you are going for computer science, what you are going to do is motivational cybersecurity analyst, the computer scientist, data analyst, and so on. If you are more towards on software engineering, you can become a development engineer, you can becoming a software engineer, you can becoming software developer, and so on. Yes. Chị Gastaberg vừa có một cái sự so sánh giữa chương trình Computer Science và Software Engineering. Cụ thể, chương trình Computer Science sẽ tập trung vào những cái basic nhất, những cái cơ bản nhất về cái máy tính, như là phần cứng và phần mềm, những cái thuật toán của máy tính nó sẽ như thế nào. Còn đối với chương trình Software Engineering, tức là chương trình kỹ sư về phần mềm, thì các bạn sẽ tập trung nhiều hơn vào những phần mềm như là testing phần mềm, như là kiểm tra phần mềm nè, thiết kế phần mềm nè, rồi chúng ta sẽ phát triển những cái phần mềm như thế nào để phù hợp với lại cuộc sống hiện tại của chúng ta. Thì các bạn ở phần dưới các bạn có thể thấy là những công việc các bạn có thể làm sau khi học xong hai chương trình về Computer Science và Software Engineering, cũng như là cái phần
salary, tức là cái phần lương mà chúng ta có thể nhận được theo tháng và theo năm đối với hai chương trình này. Đối với chương trình Computer Science thì các bạn có thể nhận được 5.000 đến 17.000 ringgit trên một tháng, và đối với chương trình Software Engineering thì các bạn có thể nhận được mức lương lên 99.000 ringgit trong một năm theo số liệu của Salary Explorer 2022 và Pay Scale 2022. Thì đây là những hai trong số tất cả những cái chương trình nổi tiếng của ABU mà các bạn học sinh đang rất là ưa chuộng để học hai cái ngành này. Thì những bạn nào chúng ta đang vẫn mong muốn học những ngành này, các bạn có thể nhanh chóng liên hệ với Hằng Lương để Quang có thể tư vấn cho các bạn sâu hơn về chương trình Computer Science và Software Engineering tại trường đại học Châu Á Thái Bình Dương ABU. Yes. Okay, so the next we'll go for the specialism. So under computer science, we have 4 types of specialism. Okay, first and foremost will be data analytics. Okay, so when we talk about data analytics, yes, it is about data. So how are we going to utilize the data that we have to generate more business strategy? Okay, so that's why you can see the descriptions about data analytics is how are you going to use the data, transform them to become the information that you can apply in the decision making. Okay, like for example, what do you want to know about the spend pattern in supermarkets? Okay, and of course, not only that, you can also utilize the data in everywhere. Okay, such as marketing, finance, taxations, and so on. So the job title for data analytics is definitely data analyst. Okay, you can become a data scientist, you can become a business intelligence analyst, you can become marketing analyst, and so on. And the programs over here, you will be awarded the additional certifications from SAS. Yes. Các bạn sinh viên của chúng ta khi mà nghe đến data analytics thì anh nghĩ là các bạn cũng không có quá sự xa lạ đối với vấn ngành này rồi. Hiện tại đây là một chương trình anh học rất là hot và thật sự và trong năm vừa qua thì anh đã có khá nhiều học sinh đăng ký chương trình học này tại trường đại học Châu Á Thái Bình Dương ABU. Cụ thể chương trình này sẽ giúp các bạn phân tích tất cả những cái dữ liệu kinh doanh để cho ra những cái chiến lược kinh doanh phù hợp, chiến lược marketing, chiến lược truyền thông, chiến lược PR phù hợp nhất với sản phẩm của công ty chúng ta đang có. Đây là một trong những ngành học mà hầu như công ty nào cũng sẽ cần những nhân lực biết phân tích về dữ liệu kinh doanh. Hầu như công ty nào thì cũng sẽ có dữ liệu, công ty nào cũng sẽ có data và đang cần các bạn cần xử lý những cái data đó như thế nào cho phù hợp với chính sách sản phẩm và cũng như là phù hợp với lại cái đường hướng phát triển của công ty trong thời gian sắp tới. Thì đây là một trong những ngành học đang rất là hot và cũng đang được nhận sự quan tâm rất lớn từ các bạn học sinh Việt Nam của chúng ta. Và sau khi các bạn học xong chương trình này thì chắc chắn các bạn sẽ là những nhà phân tích dữ liệu kinh doanh giỏi rồi. Các bạn còn có thể làm được rất là nhiều vị trí khác nếu các bạn hãy học chương trình này về phân tích kinh doanh tại Đại học Châu Á Thái Bình Dương ABU. Và ngoài ra sau khi các bạn hoàn thành xong chương trình học, các bạn còn được nhận thêm một chứng chỉ của SAS. Yes. Okay. So the next we have intelligence system, which we call it as AI, artificial intelligence. Okay. So why do we need human intelligence lab? Why do we need AI? Because we can make the decisions quickly, we can solve the problem easily. So there's a lot of places of the platforms has been applied for intelligence system, or I would say AI, okay, like home appliance, right, the diagnosis systems, chatbot, retails, and so on. Just a good examples. If you're using iPhone, that is Siri. So Siri is one of the best example of artificial intelligence. Okay, so definitely besides to becoming AI expert, to becoming a data scientist as well. Okay, you can become AI data analyst. You can become a marketing analyst. It can also become AI interactions designer. All right, so that is the best things about intelligence systems. Tiếp theo là một trong những chương trình học mà cũng rất là hay và cũng có nhiều bạn học sinh rất là quan tâm trong giai đoạn hiện tại. Đây là một trong những ngành học anh bật mí nha, sẽ là một trong những chương trình học rất là dễ tìm việc làm trong tương lai, bởi vì hiện tại chương trình về AI, tức là hệ thống thông minh đó, là đã giúp ích cho chúng ta rất là nhiều trong phương tiện cuộc sống hiện nay. Ví dụ như chúng ta có thể ra một quyết định nhanh hơn cho một việc gì đó, hoặc là chúng ta có thể phân tích khoanh vùng cho những cái thông tin mà chúng ta đang cần mong muốn để phân tích nó và chia sẻ, và có thể biết được kết quả sẽ như thế nào khi mà chúng ta làm theo những cái phương diện mà chúng ta đang có những cái hướng đó. Thì các bạn học sinh của chúng ta khi mà học chương trình này các bạn sẽ được học
những cái thuật toán để có thể đưa vào trong hệ thống thông minh, thì đây là một trong những chương trình mà có thể nói là các bạn khi mà học cũng sẽ có được rất là nhiều sự thú vị. Và sau khi học xong các bạn sẽ có thể trở thành những cái người chuyên về phát triển về AI nè, về những cái người mà làm những công việc về khoa học, về dữ liệu nè, rồi những cái chương trình về AI sẽ phân tích những cái dữ liệu data nè, rất là nhiều những cái chúng ta có thể ứng dụng AI. Và các bạn học sinh khi học chương trình này, các bạn sẽ có nhiều hơn cái cơ hội việc làm cho bản thân của mình. Và có một câu hỏi đặt ra là Siri có phải là một cái hệ thống thông minh hay không? Thì Caster, can I All ask, right. can you answer the question, is Siri an intelligent system? Sorry. I saw the questions in your slide. Is Siri an intelligent system? Can you answer this question? Of course. I think I did answer just now. Definitely, yes. Siri is one of the intelligent system AI. Why do I say so? If you happen, ever try to use Siri and then to near to your radio, because you are going to find that songs, right? So try to near to your radio and it will directly generate the songs, the name of the songs and the singer of that songs. Yeah, so this is one of the intelligent systems. And we make it more advanced. If you want to ask Siri, what is the nearby nice food in my area, it will directly generate for you as well. So this is one of the intelligent systems. Thì Siri trong điện thoại iPhone là một hệ thống thông minh. Khi mà các bạn không biết đang nghe một bài nhạc ở trong quán cà phê, các bạn đã từng thử rồi nha, bạn thích bài nhạc đó nhưng mà không biết là đó là bài hát gì, thì chỉ cần mở Siri và đưa lại gần cái loa thì tự động Siri nó sẽ kích hoạt cái tính năng phân tích dữ liệu sẽ là cái âm thanh của bài hát, và Siri sẽ hiện lên luôn cho bạn đó là bài hát nào, ca sĩ nào. Cũng như là khi mà các bạn đang cần biết là xung quanh đây sẽ có những cái shop nào bán đồ ăn như thế nào đó, thì các bạn có thể hỏi Siri, cái hệ thống đó sẽ hỗ trợ các bạn thông tin về những cái khu vực xung quanh theo như những gì mà các bạn mong muốn. Thì đó chính là một trong những cái hệ thống thông minh về AI, trí tuệ nhân tạo của chúng ta. Thì các bạn học sinh của chúng ta khi học chương trình này, anh nghĩ là sẽ rất là nhiều sự thú vị cho các bạn khi đến học tại trường học Trái Đất Bình Dương ABU. Yes. All right. So the next we have cybersecurity. All right. So a lot of people will have some confusions like, hey, that is information system security, and why that is cybersecurity in computer science? Definitely, that is some difference based on the mother programs. So cybersecurity will be under computer science. So what are you going to learn is you have to know how to do better software or system for cybersecurity purpose. But when we talk about IT in information system security, is you have the current system and you have the current software. How are you going to modify it? Okay, to ensure that the companies or the organizations can use it accordingly. So under cybersecurity, it will be slightly, difficult comparing to information system security. Why? Because you have to learn about the practical of city architecture, the flag. Okay, you have about deep learning. You have to learn about the advanced cybersecurity. You have to learn about the advanced software security and so on. So that's why the career options will be slightly wider. Okay, you can becoming the cyber threats intelligence advisor, and so on. Yes. Chương trình về cyber security các anh cũng sẽ không cần phải giới thiệu quá nhiều, các bạn cũng đã biết là chương trình này sẽ giúp cho các bạn tìm kiếm những lỗ hổng trong việc mà bảo mật thông tin để mà sửa chữa nó, để mà lắp lại những cái lỗ hổng đó. Thứ hai là sẽ giúp cho các bạn biết thiết kế ra những cái phương tiện, những cái apps để có thể bảo vệ thông tin, bảo mật thông tin của khách hàng, nhưng mà chỉ sử dụng các cái dịch vụ của chúng ta chuyên về cyber security. Thì những cái chương trình này bên phía của trường đại học Châu Á Thái Bình Dương ABU đã đào tạo rất là tốt, và cũng đã có rất là nhiều những giải thưởng dành cho cái khối cyber security này. Nếu như các bạn nào đang quan tâm về chương trình này và muốn xem về hệ thống các cái giải thưởng mà sinh viên của khối ngành cyber security của ABU đã đạt được, thì cứ liên hệ với Hằng Lương, anh Quang sẵn sàng chia sẻ với các bạn rất là nhiều. Và thật sự mà nói là hơn 200 giải thưởng
dành cho cái khối ngành về cyber security tại trường Đại học Trở Thái Bình Dương ha. Yes. All right, so the next we have digital forensic, but I think that is a mistake in the title over there. That is for digital forensic. Okay, so what is about digital forensic? When we talk about forensic, it's more towards on investigations. Okay, so if let's say that is cyber attacks, okay, that is cyber crime, okay, that is like software attacks or whatsoever. So as a digital forensic people, or I would say digital investigate accordingly. So that's why they are not only need to learn about security and forensic technology, or I would say practical CTF strategies as well. They do also need to understand the legal and professional practice in the cyber world, so they will know how to do the investigations accordingly. Okay, so the career options, as you can see over there, okay, students can become a digital forensic investigator. They can become a forensic compliance investigator, and so on. Tiếp theo là chương trình về cử nhân về khoa học máy tính về forensic, tức là chương trình phân tích, gọi là giống như là pháp y vậy đó. Thì chương trình này sẽ cho các bạn chúng ta phân tích được những cái thông tin về bảo mật, về công nghệ nè, rồi những cái người mà chuyên về hack nè, là hacker nè, nói chung là sẽ cho chúng ta tìm kiếm và phân tích được những cái thông tin, những cái thông số, từ đó chúng ta có thể phát hiện ra được những cái sai trong cái vấn đề mà bảo mật của chúng ta. Thì từ đó chúng ta có thể nói chung cũng giống như là một chương trình của cyber security, nhưng nó sẽ đi sâu hơn một phân tích những cái thông tin sâu hơn vào trong cái việc là lý do vì sao lại sẽ có những cái lỗ hổng đó, và lý do tại sao chúng ta sẽ gặp phải những cái lỗ hổng như vậy để các bạn có thể khắc phục và có thể hỗ trợ về phần cyber security, là hỗ trợ về mặt bảo mật thông tin và chống lại những cái hacker bên ngoài có thể xâm phạm và lấy những cái thông tin của công ty. Thì đây là một trong những cái chương trình mà có thể nói là tương đối là cũng gần như là giống với lại cái chương trình mà cyber security, nhưng mà thực sự nó sẽ đi sâu hơn và phân tích những cái dữ liệu về những cái người đã xâm nhập vào trong hệ thống của chúng ta. Yes. All right, so that's end of our IT, our computer science and software engineering. You know, there are some of the students, or also, and I would say like some of people, they may not like really into programming, you know, because computer science, software engineering, IT, you have to understand different types of programming like C++, Java, Python, R programming, and so on. Okay, so that's why we do have a program called computer games development. This is specialized for those who love games, who love to develop their own games. Okay, so you can go for this program. So this is some of the statistics about the rise of gaming revenue nowadays, you know, because when we talk about gaming, it happened, okay, in 1972, and currently it keeps increasing day by day, year by year, because every one of us, we have our smartphone, we have our laptop, we have our computers. So when we talk about all these devices, definitely we can easily access to gaming. Yeah, so I believe all of you play games. Yeah, so you can understand very well. Yeah, games, you can earn a lot of money, you can earn a lot of revenue, and this is how it happens for computer games development. Tiếp theo sẽ là chương trình về phát triển games. Chúng ta hầu như ai cũng có smartphone, ai cũng có laptop và có cả máy tính riêng cho bản thân của mình, và chúng ta còn có những streamer riêng về game nữa cơ. Thì đối với game thì hầu như nó sẽ phát triển qua từng năm tháng, và hiện tại thì đây là một trong những ngành công nghiệp tạo ra lợi nhuận rất lớn và có cái số lượng người chơi cao, cũng như là sẽ cần phải có một cái đội ngũ chúng ta am hiểu về game, về thiết kế game, về phát triển game trên điện thoại, trên máy tính như thế nào cho phù hợp với lại những cái hệ điều hành đang chạy trên các điện thoại của chúng ta. Vậy thì trong những cái chương trình học ở trường đại học APU thì họ nắm bắt được những cái thông tin mới nhất về chương trình game trên thế giới để có thể giảng dạy cho các bạn làm sao để tích hợp và phát triển được game trên điện thoại, trên máy tính, trên laptop của chúng ta một cách trơn tru nhất.
thì ABU sẽ đào tạo cho các bạn những thông tin về chương trình Games Development. Yes. Yeah. So other statistics about the games market in Asia, you can see the highest markets for gaming. First and foremost will be Chinese Taipei, definitely. And the following will be Indonesia, Malaysia, even for Vietnam, India, Singapore, Thailand, we are on the list, you know. So these are some of the statistics from Nicole Partners. Yeah, to talk about like how it is right now in year 2022 for the gaming revenue, and even though they expected in 2026 they will have how much of the gaming revenue as well. If you look at only Vietnam, okay, so the population of Vietnam is 97.3 millions of people, but I believe it is more than that right now. Yeah, but the market size for mobile games is slightly lower, but when we talk about PC console games, yeah, it will be very, very high. So it means that nowadays, or even though in future, there's a lot of demands in computer games development. Dạ, chị Caster vừa mới có thống kê chúng ta ở khu vực châu Á thì chúng ta nằm trong top 10 những cái quốc gia mà sử dụng và gọi là sao ta, chơi game nhiều á. Thì đối với cái slide hiện tại thì chị Caster cũng có thống kê cho chúng ta về tình hình dân số Việt Nam, về số lượng người sử dụng internet, những người có smartphone và số lượng người chơi games mobile trên điện thoại. Thì các bạn có thể thấy là số lượng người có sử dụng game trên điện thoại chiếm khá cao, lên đến 56,4 triệu người. Thì đó là những cái điểm mà chúng ta có thể thấy là một cái thị trường rất là tốt dành cho chúng ta khi mà chúng ta là những người có kiến thức và có cái sự cọ sát thực tế. Nhưng mà theo học tại trường học ABU, các bạn có thể nhanh chóng hòa mình vào trong cái thị trường về games để mà các bạn có thể làm việc và tạo cho mình những cái sự thành công riêng trong cuộc sống. Yes. Okay, so last but not least for our programs, multimedia technology. Definitely a lot of people heard about multimedia technology because we use it every day. Video, sounds, images, animations, and so on. Even though you can see it in social media as well, all right? But in our university, we have this specialism program, which we call it as VR and AR. VR definitely stands for virtual reality. AR stands for augmented reality. All right. So perhaps you will ask me like, why VR AR is popular for nowadays, or why you are offering this program? Because this industry is growing very, very, very fast. Even though you see the statistic besides over here is from $6.2 billion in 2019, it can be more than $16 billion in 2022, and it will be increasing in future as well. And nowadays, if you really look at it, Google Maps, they are also using virtual reality. The games you are playing, for example, Pokemon Go, that is one of the augmented reality AR. Okay, and if you download the applications for IKEA, okay, and if you want to know like whether the furniture is suitable for your house or not, you can just snap a photo of your house, and then you can just mix and match accordingly from that. So that is also one of the AR. Okay, yeah. So definitely by 2023, we expected that we'll have a huge industrial usage for VR and AR. It can be 3 times larger than that. Yes. This là chương trình về công nghệ truyền thông kỹ thuật số cho VR và AR. Đầu tiên, VR là gì? VR là một trong những chương trình thực tế ảo mà các bạn, khi chúng ta làm game thì các bạn cũng sẽ phải hòa mình vào trong cái thực tế ảo này của game. Các bạn có thể thấy đâu đó ở những cái siêu thị này, trung tâm thương mại sẽ có những cái quầy về VR để cho các bạn có thể đeo cái thực tế ảo vô, và các bạn có thể hòa mình vào trong cái không gian trong đó. Còn AR sẽ giúp cho các bạn, chúng ta thiết lập những cái hình ảnh để tạo ra một cái môi trường. Thì đây là một trong những chương trình học mà có thể nói là rất là thành công và phát triển rất nhanh về cái thị trường của nó. Như là VR thì chương trình về cái thị trường
rồi cái ngành công nghiệp này phát triển rất nhanh. Những cái chương trình về phần cứng và phần mềm, về những cái dự án có thể từ 6,2 tỷ đô đến năm 2019, và tới nay thì đã nhiều hơn con số đó, lên đến 16 tỷ đô la Mỹ cho năm 2022, thì cũng đã tạo ra rất là nhiều những cái lợi nhuận dành cho những công ty mà chúng ta chuyên về VR, về thực tế ảo. Thì tới năm 2023 thì có thể nói thì ngành công nghiệp này sẽ lớn, sẽ phát triển mạnh gấp 3 lần về cái số lượng mà người sử dụng so với những năm đầu mà họ phát triển. Thì đây là một trong những cái mà các bạn cũng cần phải quan tâm, bởi vì đó sẽ là một trong những cái ngành công nghiệp phát triển và sẽ cần nhân lực trong tương lai. Thì những bạn nào chúng ta đang muốn du học khối ngành về công nghệ truyền thông kỹ thuật số chuyên về VR và AI này có thể lựa chọn Đại học Châu Á Thái Bình Dương IBU. Yes. All right. So that's the end of our undergraduate programs. For those who have completed your bachelor degree and you feel like, yeah, I have to go for computing program because it is really needed nowadays, I have to go for it. Yes, you are welcome, because we have our School of Postgraduate Studies related to computing program. So over here, we have our Master in Software Engineering. We have our Data Science and Business Analytics. We have our Artificial Intelligence, Cybersecurity, Information Technology Management. And if we are looking for research-based, which means you do not want to study, you just need to do your proposal, you just need to do a topic related to computing. Yes, we have it. We have Master in Computing by Research. And even though for our PhD computing level, yes, you can go for it as well. Yeah. Sau khi các bạn học lên trình cử nhân mà các bạn vẫn muốn tiếp tục học lên những chương trình cao hơn như là thạc sĩ và tiến sĩ, thì ở trường Đại học Châu Á Thái Bình Dương vẫn nhận đào tạo các cái chương trình về thạc sĩ và tiến sĩ, như là chương trình về kỹ sư máy tính nè, chương trình về Data Science and Business Analytics nè, chương trình về AI nè, chương trình về Cybersecurity, và chương trình về quản lý công nghệ quản lý về thông tin. Ngoài ra đối với chương trình tiến sĩ, các bạn sẽ có hai khối chính là khối ngành tiến sĩ về máy tính và tiến sĩ về công nghệ. Thì đây là những cái chương trình mà được công nhận bởi các cái hiệp hội, những cái cơ quan chuyên về khối ngành về công nghệ thông tin và về máy tính công nhận cho các cái chương trình học này. Và khi các bạn được cấp bằng thì các bạn có thể làm việc với những tập đoàn này. Ngoài ra thì có cái chương trình học online cho những cái bạn mà chúng ta muốn học từ xa, các bạn không thể trực tiếp đến Malaysia học được, thì các bạn có thể vẫn học chương trình online của khối ngành tiến sĩ và thạc sĩ. Yes. Yeah. So as you can see over here, right, you can see some of the programs you can get additional certifications as well. Like for example, when we talk about data science and business analytics, you can get additional certifications from SAS and TIBCO. For artificial intelligence, you can get additional certifications from TIBCO as well as for cybersecurity. You can choose to go for any of these 3 certifications, or you can choose 3 of them. For example, the Hacking Forensic Investigator certificates, okay, the Rochester certificate, as well as Global S certifications. Yeah. Một số chương trình ở đây thì các bạn còn được cấp những cái chứng chỉ kèm theo đối với chương trình, nếu các bạn đăng ký học theo những chương trình và đăng ký những cái chứng chỉ đó, như là SAS nè, rồi TIBCO nè, CMI nè. Đây là những cái chứng chỉ, những cái hiệp hội, những cái tập đoàn của nước ngoài như là UK công nhận bằng cấp tại ABU, và sẽ cấp cho các bạn một chứng chỉ kèm theo để các bạn có thể làm việc trong những cái công ty, tập đoàn có liên kết với những cái đơn vị như SAS, TIBCO và CMI. Yes. Yeah. All right. So perhaps you ask me, I'm not from computing background. Okay, if I do not have any computing knowledge, am I suitable to join for those programs? Yes, you can. Why do I say so? Because you see, we have our prerequisite modules available for our students. So let's say if you are interested in Master in Data Science and Business Analytics, but your bachelor degree is in English, okay, no worries, because before you join for the course modules, okay, you will need to start out with the prerequisite modules over here, like for example, statistics, database for data science, programming in Python, out programming, and so on. So it is available for
all of these programs, unless you say that, yeah, I'm not from the computing background, but I want to do a research topic related to computing. I'm so sorry, you are not allowed to do so, because for research background, for research programs, it must be for those who are from computing background. So if you are not, then you have to choose the programs which are available for prerequisite modules. Yeah. Đối với những cái bạn học sinh mà chúng ta không có background học tập về các chương trình như là về công nghệ thông tin, về khoa học máy tính và về các cái chương trình về cyber security hoặc là AI, thì các bạn đều có thể đăng ký học tại trường Đại học Châu Á Thái Bình Dương APU. Thì họ sẽ có những cái chương trình, những cái môn học kèm theo để các bạn có thể học để biết là sẽ học những cái gì vào trong chương trình tiếp theo của mình. Ví dụ nếu các bạn là học xong chương trình cử nhân về kinh doanh mà các bạn muốn học lên chương trình thạc sĩ về khối ngành về kỹ sư về phần mềm hoặc là cyber security, thì các bạn vẫn có thể đăng ký được nha. Thì nhà trường sẽ có cái thư mời nhập học kèm theo những môn học mà các bạn sẽ cần phải học để các bạn có thể đủ yêu cầu để vào học chương trình thạc sĩ. Yes. Yeah. So if you realize that Master of Science in Artificial Intelligence as well as Master in Data Science and Business Analytics, there is online and open and distance learning, ODL mode. So which means you do not need to travel to Malaysia for master program. You can start out with our master program in Vietnam itself. Okay, but let's say on this. Okay, if you are looking for dual award, you know, all of our programs, yes, you are entitled, you are eligible to receive 2 certificates, 2 transcripts from APU and from De Montfort University. But this is not applicable for research-based program, and this is not applicable for online distance learning programs. Nếu các bạn đang tìm kiếm một chương trình học bằng kép thì APU vẫn đang cung cấp chương trình bằng kép với lại trường đại học De Montfort của UK. Các bạn khi học chương trình tại APU sẽ được cấp 2 bằng của đại học APU và 1 bằng của đại học De Montfort University. Các bạn sẽ chỉ cần là đóng thêm một cái khoản phí xét tốt nghiệp và xét điểm tại De Montfort của UK, các bạn sẽ được nhận bằng kép ha. Ở đây là một trong những chương trình mà cũng khá là hữu ích cho các bạn sinh viên Việt Nam của chúng ta. Yes. Yeah. So the end of the programs. Right now, let me show you the facilities of our campus, because we keep saying that, yes, we have good programs of our computing and technology. Definitely, you will be curious about how's the facilities. So this is our facilities. So we have our technology labs like iStudio labs, ICT labs, Alienware labs. Not only that, we have our cybersecurity talent zone. Okay, yeah. And the next, we have our XR studio. We have our auditoriums, classrooms, engineering labs, postgraduate lunch. We have our library and online resources, center point, sports facilities, social spaces, the convenience store, in-house clinic, and so on. Yeah. So last but not least, the cost of studying at APU. So you were a bit curious, like how's the fees to study in Malaysia, the fees to study at APU. So it shows over here. If you're looking for a bachelor degree, undergraduate programs, okay, the tuition fees per year will be around $7,000 to $7,005 per year. And if you talk about these postgraduate programs like master and PhD, and even though master by research programs, yes, the tuition fees per course will be in between $9,000 up to $10,600. Okay, if you're looking for the cost of living, okay, per month, I'll say, including your accommodations, including your living expenses, I would say $400 to $500 per month will be quite enough for you to stay in Malaysia, or even though it can be less than that. Okay, and definitely we are also offering scholarships. So the scholarship details is shown over here. All right, so let's say if you are from your high school, and if you have 6.5 average and above, you're entitled for 10% discount.
Okay, and the maximum 30%. As long as you can get 8.0 and above, you will entitle for 30% discount. Okay, let's say if you're from O levels, you are from A levels, you are also awarded the scholarship based on your result up to 30%. And let's say if you are from bachelor degree and you would like to join our master degree, yes, you are entitled for scholarship as long as you can get 3.2 and above, and that is up to 30%. Okay, but of course the 3.2 CGPA is based on Malaysian CGPA, which is 4.0 as the highest. But I believe in some of the university in Vietnam, they are using 10.0 as the highest or 5.0 as the highest. So we will convert it by ourselves and we will check it out how much, or I will say what is the CGPA of the 4.0. Yeah. Đây là thông tin về chi phí khi các bạn du học tại trường Đại học Châu Á Thái Bình Dương. Đầu tiên là về học phí của chương trình cử nhân thì sẽ có học phí dao động từ 7.150 đô la Mỹ đến 7.480 đô la Mỹ trên một năm cho chương trình cử nhân ha. Rồi đối với những chương trình về thạc sĩ, các bạn sẽ có học phí dao động khoảng từ 9.200 đô la Mỹ cho đến 10.600 đô la Mỹ cho toàn khóa thạc sĩ. Rồi về chi phí sinh hoạt tại ABU thì các bạn sẽ cần chuẩn bị cho mình tối thiểu là 400 đô la Mỹ để mà có thể sinh hoạt và học tập tại trường Đại học Châu Á Thái Bình Dương ABU. Ngoài ra đây là phần về học bổng cho các bạn sinh viên. Thì học bổng ở Đại học Châu Á Thái Bình Dương sẽ có các bậc là 10%, 15%, 20% và cao nhất là 30% dành cho các bạn có điểm số trung bình học tập trong lớp 12 là 6.5, 7.0, 7.7 và 8 chấm trở lên. Rồi những bạn nào chúng ta đang có nguyện vọng được hiểu về du học ABU sâu hơn nữa và về những cái chi phí của những cái chương trình mà mình mong muốn thì có thể liên hệ với công ty tư vấn du học quốc tế Hàng Lương. Thì Quang sẽ hỗ trợ cho các bạn những cái thông tin về chi phí cụ thể từng khóa học của các bạn là như thế nào. Cũng sẽ tư vấn luôn cho bạn với điểm số của các bạn thì sẽ có thể được học bổng là bao nhiêu tại trường Đại học Châu Á Thái Bình Dương. Yes. Yeah, I think that's all from my side. Yeah, thank you so much. And of course, I will always tell the students, come and join us now. If you have your result and if you are interested in computing program, yes, if you will be the best platform, will be the best university for you to join. All right. And of course, if you are interested, you can always look for Hang Lung, okay, to submit your applications and so on, because they are our partners in Vietnam and they will assist you accordingly for all the applications process. Yes. Thank you so much. Tất cả bạn học sinh chúng ta muốn đang muốn đăng ký du học tại ABU thì các bạn có thể nhanh chóng liên hệ với Hằng Lương nha. Kỳ nhập học tiếp theo của chúng ta sẽ bao gồm các kỳ nhập học như là kỳ tháng 1, tháng 3, tháng 5, tháng 7, tháng 9, tháng 11. Các bạn có thể nhanh chóng đăng ký tại Hằng Lương. Và đến đây thì sẽ là Quang xin phép được kết thúc chương trình bởi vì chúng ta đã hết thời gian để mà phát sóng rồi. Về phần Q&A thì các bạn nào chúng ta đang có câu hỏi, các bạn có thể comment ở dưới fanpage du học Hằng Lương hoặc để lại tin nhắn cho Hằng Lương. Chúng tôi sẽ trực tiếp liên hệ với các bạn để hỗ trợ trả lời những câu hỏi cũng như là tư vấn định hướng cho các bạn du học tại trường Đại học Châu Á Thái Bình Dương ABU. Còn đến đây thì xin phép được kết thúc chương trình webinar lần này của công ty tư vấn du học Hằng Lương. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã quan tâm theo dõi chương trình ngày hôm nay. Caster, now we are to finish this webinar. Can you say something to our students and parents to watching us? Okay, to talk about like, what can I say to the parents? Definitely, we have a good education, definitely, and we have a good environment. Yeah, because our students, they are from 130 nationalities. So in terms of to speak in English, the medium of the studies, you know, everything is in English. So you do not have any worries whether when they come to Malaysia, are they keep speaking in Malay? No, because our students are quite diversity. Okay, and of course to the students, yeah, study well, take a good result to get our scholarships and to join us for the programs. Yes, thank you. Caster có nói là các bạn cứ yên tâm hãy đến học tại ABU bởi vì tất cả mọi thành viên trong ban lãnh đạo nè cũng như là các staff cũng như là các học sinh tại ABU đều sử dụng 100% tiếng Anh, cho nên các bạn sẽ không cần phải lo lắng về việc ngôn ngữ các bạn khi đến du học. Ngoài ra thì hãy đến với ABU học tập để nhận được những kết quả tốt và nhận được những bằng cấp có giá trị để mà phục vụ cho công việc sau này của chúng ta.
Và đến đây thì xin phép được kết thúc chương trình tại đây. Xin phép được gặp lại quý phụ huynh và các bạn học sinh trong những cái chương trình webinar lần sau của Hạnh Lưu và những số sau nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye. Bye.